Gần 1 năm trời không bay thì Vietjet chúng tôi phải chuyển từ vận chuyển hành khách sang vận tải hàng hóa, tức là máy bay chúng tôi phải tháo ghế chở hàng. Vietjet chúng tôi là công ty đầu tiên ở Việt Nam, công ty hàng không Việt Nam đầu tiên mà tháo ghế chở hàng. Mà tôi là người đề xuất cho đó cho lãnh đạo là phải tháo ghế. Quá chính xác, quá thắc mắc là ủa bây giờ máy bay mà chở khách rồi bỏ chở hàng không, nó để lên ghế luôn ta? Anh trả lời là đúng hợp lý, phải tháo ghế ra. Tháo ghế và có cái phải để ghế luôn. Thì cho nên có khái niệm mới là hàng khách trên ghế, tức là gọi là cargo on seat. Cargo on seat, COS. Võ Hằng Yến xin được chào mừng quý vị và các bạn đang quay trở lại với chương trình Chuyên gia nói. Chương trình chúng tôi được phát sóng vào 22 giờ 30 phút tối thứ năm hàng tuần trên kênh HTV7 và phát lại cho các hệ thống kênh của MCV Network. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi là nơi cung cấp những thông tin vô cùng hữu ích, đồng thời cũng là nơi kết nối quý vị khán giả đến với các chuyên gia hàng đầu xoay quanh những lĩnh vực và vấn đề thắc mắc trong cuộc sống. Và như thường lệ, đồng hành cùng với Võ Hằng Yến ngày hôm nay trong chương trình, xin được giới thiệu CEO Nguyễn Hữu Thái Hòa, Chủ tịch của iBosses Việt Nam và là Giám đốc chiến lược, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chiến lược của tập đoàn VNPT. CEO chuyên gia Nguyễn Hữu Thái Hòa, Tổng Giám đốc iBosses Việt Nam, Giám đốc chiến lược, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chiến lược tập đoàn VNPT. Là một người lãnh đạo tài ba với hơn 30 năm kinh nghiệm thương trường, ông Thái Hòa không chỉ giỏi trong lĩnh vực kinh doanh, tái cấu trúc và chuyển đổi số, mà ông còn là một người đam mê âm nhạc, tài tử chuyên hát dòng nhạc trịnh, đồng thời cũng là một diễn giả nổi tiếng. Cuộc đời ông có 3 niềm đam mê lớn, đó là nhạc trịnh, kinh doanh và học võ. 3 yếu tố đó cùng hòa quyện trong đời sống, giúp ông rèn luyện mình thành một người có niềm tin yêu và luôn truyền ngọn lửa thổi bùng giấc mơ Việt Nam cho các thế hệ trẻ. Ngày hôm nay thì em có một chút xíu muốn trao đổi với anh Hòa là dạo gần đây á anh, em hay mua đồ online rồi đó. Thì ngày xưa là mua đâu cỡ tháng đồ 2 tháng mới tới, nhưng mà bây giờ là mua đâu cỡ 1 tuần tới rồi anh. Em biết là người ta đi bằng máy bay, nhưng mà tại sao mà em thắc mắc ở chỗ là cái giá nó cũng vậy, nó không có khác gì nhiều. Thật ra là đúng như Yến nói đó, sau cái Covid và thời hậu Covid á, nó có một sự dịch chuyển rất lớn trên cái nền tảng logistics và vận chuyển toàn cầu. Tại vì cái nhu cầu mà khi con người nó không được di chuyển thì nhu cầu hàng hóa nó lại đi gấp 2-3 lần. Thế thì suốt 2 năm qua thì những doanh nghiệp lớn trên thế giới người ta ra hàng loạt cái giải pháp thông minh, vì đó là một thị trường lớn, tự nhiên cái nhu cầu mà vận chuyển nó tăng 3 lần. Và như vậy thì công thức ngày hôm nay mà cái chủ đề rất hay, nó là hàng nó sẽ đi tìm người, và đi tìm nhanh hơn rất nhiều, nó thông minh hơn, nó nhanh hơn và nó quyền lực hơn. Ví dụ như Yến thấy hồi trước giờ nha, mình order một lô hàng, mình cứ canh cánh mình đợi tới ngày đó nó tới không. Nhưng bây giờ em lên Shopee, Lazada, em sẽ coi được từng ngày một nó đang ở đâu, và nó tới thường rất là nhanh. Và nó bị kẹt cái gì là mình biết luôn, mình nhảy vô mình nói luôn để mình chuẩn bị phía mình. Thì một thế giới đang thay đổi về logistics. Và chủ đề ngày hôm nay của chúng ta đó chính là Logistics, hàng không thời cơ và xu thế. Và để chúng ta cùng gặp mặt vị chuyên gia trong lĩnh vực này thì xin được mời ông Đỗ Xuân Quang, Phó Tổng Giám đốc công ty Vietjet Air, kiêm Tổng Giám đốc công ty cổ phần Vietjet Air Cargo. Chào anh Quang. Chào chị. Chào anh Quang. Ông Đỗ Xuân Quang, Phó Tổng Giám đốc Vietjet Air, kiêm Tổng Giám đốc công ty cổ phần Vietjet Air Cargo. Ông có hơn 27 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực vận chuyển và khai thác thương mại hàng hóa hàng không Air Freight, một chuyên gia về lĩnh vực hậu cần Logistics. Ông Đỗ Xuân Quang là Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam VLA từ năm 2010 đến năm 2015. Hiện nay là Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội này. Ông Quang nguyên là Chủ tịch Hiệp hội Giao nhận Vận tải Đông Nam Á AFFA từ năm 2012 đến năm 2015. Ông Quang là người đã xây dựng và là Tổng Giám đốc công ty Vector Aviation. Câu chuyện về logistics thì tôi là người mà làm trong cái ngành này gần 30 năm về logistics, đặc biệt là logistics hàng không. Thì hôm nay tôi cũng hy vọng là có cơ hội để chúng ta chia sẻ và trao đổi các cái vấn đề về cái ngành này. Tại sao là từ một thạc sĩ ngành luật nha anh thì lại chuyển sang làm một giám đốc của một công ty chuyên về vận chuyển như vậy? Thì giống như anh Thái Hòa trao đổi bây giờ là nghề chọn người. Dạ, nghề chọn nghề. Tức là khi tôi tốt nghiệp đại học ở Liên Xô về đó thì đang tìm việc. Ông chú ông là làm trong cái ngành logistics, tổng công ty kho vận ngoại thương của Bộ Ngoại thương. Thì ông có hỏi là cháu có thích làm cái ngành này không? Hỏi ngành này là ngành gì? Thì ông nói là ngành này là về vận tải ngoại thương. Lúc đó mình nghe chứ ngoại thương là mình thích. Trước đó là có định làm bảo hiểm.
Thế là ông chú ông nói thế là mình theo luôn tới giờ này đến hôm nay là đúng được gần 30 năm. Thành một chuyên gia. 30 năm là có nghĩa anh là có rất là nhiều cái kinh nghiệm rồi. Hỏi thêm một câu hơi cụ thể đó chính là Vietjet Air Cargo đã được thành lập trong thời gian nào và bối cảnh nào vậy anh? Thì chúng ta biết là Vietjet thì được thành lập vào cái chuyến bay đầu tiên của Vietjet bắt đầu từ cái mùa Noel năm 2011 tới 2014, là sau 3 năm hoạt động thì phát triển rất là nhanh. Thì đến lúc lãnh đạo của Vietjet nghĩ rằng là đến lúc phải phát triển cái mảng vận tải hàng hóa bên cạnh cái mảng vận tải hành khách. Đấy. Và trong đó có cái phát triển cái logistics hàng không, quyết định thành lập cái Vietjet Cargo vào tháng 11 2014. Cái lĩnh vực anh đang khai thác và cái đường bay vận chuyển của mình nó phủ sóng như thế nào vậy anh? Khoảng 500 chuyến bay một ngày. 500 chuyến bay, trong đó có trên 250 chuyến bay quốc tế. Riêng trên đường Trung Quốc người ta bay một ngày có 200 chuyến bay. Rồi em thấy là mình ngoài cái việc Vietjet Air Cargo là một cái hãng của nội địa chúng ta thì làm sao cạnh tranh được với những cái hãng như Eva Air rồi rất là nhiều những cái hãng khác cũng làm cargo mà họ đã thực hiện từ rất lâu lúc trước rồi anh? Thì thực tế ra là các hãng nước ngoài người ta cũng chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn. Trong đó là thậm chí 90%, gần 90% cái thị trường hàng hóa quốc tế là được các hãng hàng không nước ngoài khai thác. Khoảng là 10% là các hãng nội địa. Trong đó có Vietjet và Vietnam Airlines mà. Đấy. Thì cái điều này cũng là cái điều mắc cân đối trong vấn đề vận chuyển hàng không. Trong đó có vấn đề là với một cái nền kinh tế khoảng gần 400 tỷ đô la Mỹ, rồi chúng ta xuất khẩu năm ngoái như vậy là khoảng 668 tỷ của hàng không, vận chuyển hàng hóa hàng không nó mang lại là khoảng 25% giá trị xuất khẩu của Việt Nam. Đấy. Mà để cho nước ngoài khai thác 90% thì cái này cũng là cái điều bất hợp lý. Tôi rất thích cái câu vừa rồi anh nói về mất cân đối. Một cái thị trường lớn như thế và nó chiếm gần 20-25% trên tổng cái ngân sách giá thành của sản phẩm mà Việt Nam mình đang xuất và nhập nữa, thì chúng ta lại để cho nước ngoài chiếm hết 90% thị phần. Trong khi chúng ta lại quá tập trung và đánh nhau giành cái thị trường người. Và nói thật với anh Quang là tôi cũng là một chuyên gia làm chiến lược cho các tập đoàn, đã từng có những cái bộ chiến lược về ngành logistics và hàng không ấy. Thì tôi nhìn thấy Covid thực ra là một cơ hội. Nó bị dừng lại rất nhiều về du lịch, về con người. Mình nghĩ là ngành hàng không bị hit rất là lớn, nhưng đây là lúc ngành hàng không dừng lại để xoay trục. Và cái câu vừa rồi anh Quang nói về nhu cầu hàng đi tìm người ấy, sau Covid nó tăng gấp 2-3 lần. Đúng rồi. Vì nó phải chạy liên tục, vì người bây giờ không đi tìm hàng được nữa. Đúng rồi. Thì chúng ta lại để trống cái thị trường tới 90% với một cái volume như vậy cho nước ngoài rõ ràng đây là thị trường quá là bao la. Như một người chuyên order đồ online như em thì rõ ràng có thể thấy được là logistics hàng không đang cực kỳ phát triển. Đúng rồi. Và anh Quang có thể chia sẻ rõ ràng đây là một cái cơ hội, một cái thời cơ, hoặc là mình gọi là tới thời á anh, thời tới của hãng hàng không logistics. Khi Covid xảy ra thì tất cả các máy bay hành khách hầu như bị ngưng, không bay được, thì cái tải cung ứng của thị trường nó rất là thấp, không có, khan hiếm. Cho nên cái giá cước vận chuyển hàng hóa nó tăng rất nhanh. Không phải về hàng không đâu mà tàu biển thôi. Một container 40 feet đi tàu biển từ đây sang Mỹ hồi xưa chỉ có 2.000 đô, bây giờ 26.000 đô la Mỹ. Tức là nó tăng tới 10 lần, hơn 10 lần. 1 kg xuất khẩu bằng máy bay và đường hàng không hồi xưa chỉ có 2 đô, bây giờ 15 đô. Thì rõ ràng là một cái sự khan hiếm rất lớn. Và nó tạo ra một cái thị trường hiện nay rất là sôi nổi trong thời gian vừa qua, trong thời gian Covid. Chúng ta phải hiểu cái chữ logistics, tức là cái chữ vận tải. Và logistics về ngành vận tải thì nó chia ra khoảng 5 cái mảng chính. Không nè, hàng đường thủy nè, đường bộ nè, đường sắt nè. Đường sắt nữa. Ok, và những cái tiểu ngạch, ví dụ hàng xách tay, mình cũng không biết là hàng gì. Nó cũng là logistics. Tuy nhiên, ở đây anh muốn nhấn mạnh này, khi chúng ta nói tới logistics hàng không của anh Quang thì đặc biệt khách hàng ưu tiên với vấn đề timing. Tức là tại sao người ta đặt Air? Vì người ta sẵn sàng cần bỏ tiền ra để lấy thời gian nhanh nhất. Nếu không thì ra để hàng thủy, đường thủy đi 1 tháng mới tới thì tha hồ, đúng không? Như vậy vấn đề ở đây với cái thời tới như là Hoàng Yến nói á, thì vấn đề chúng ta phải năng suất, thời gian, timing nó đi đồng loạt thì mới giải quyết được cái bài toán nó volume nó đang bung như thế này. Tại vì volume đang bung như thế này mà năng suất lao động mình càng rề rà, mình kéo cái time lại thì rõ ràng là mình đang không đáp ứng được cái giải pháp cho cái thị trường, và ngành vận tải đang thực sự là bùng nổ, đúng như anh Quang nói. Bây giờ một người nông dân, người nghiệp Việt Nam đi, người ta ở dưới Cần Giờ, người ta bắt một con tôm hùm đi 5 giờ sáng nó bắt ngoài khơi, ta đem vào rồi bắt đầu người ta phải đóng gói bao bì cho nó thở khí oxy gì đấy mới đưa lên máy bay sân bay Tân Nhất, làm thủ tục hải quan, vận chuyển, thủ tục lưu kho lưu bãi, rồi vận chuyển bằng máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi tới sân bay Hồng Kông,
giả sử như bay 2 giờ rưỡi đồng hồ thì tới Hồng Kông để làm sao mà thủ tục hải quan rồi nhập vào Hồng Kông. Đến lúc mà 5 đến 6 giờ chiều thì cái con tôm hùm nó còn sống, nó nằm trên cái bàn ăn của cái nhà hàng tại Hồng Kông, nó còn tươi như thế. Thì làm thế nào mà để vận chuyển một con, ví dụ như một sản phẩm nông nghiệp như là một con tôm hùm ví dụ như thế. Còn ví dụ như đi tàu biển thì nó lâu hơn, tàu biển mà đi một cái đi lúc nó tới cả tuần nữa mới tới Hồng Kông cơ. Còn đây mà đi có 2 tiếng đồng hồ tới thì nó nhanh hơn. Cho nên cái phương thức vận chuyển hàng không nó có đặc thù là nó nhanh hơn. Thứ hai nó vận chuyển là hàng hóa có giá trị cao, giá trị cao đấy, và giá trị hàng dễ hỏng nữa. Trong đó là có ngay cái hàng báo chí cũng là gọi là hàng dễ hỏng, bởi vì cái báo ngày hôm nay mà để ngày mai đọc thì cũng đúng rồi, đúng báo chí là hết. Cho nên là gọi là hàng dễ hỏng, hàng giá trị cao thì phải đi phải đi máy bay. Thì cái đó là cái khác biệt giữa trên cái vấn đề vận chuyển hàng không với các cái vận tải phương thức vận tải khác như tàu biển hay là đường bộ. Dạ, đó là ưu điểm. Về còn nhược điểm thì sao anh? Nhược điểm thì nó là giá thành nó cao. Vậy thôi đúng không? Dạ. Không, với lại cái volume nó cũng không nhiều như là cái tàu được. Cái volume nó về giá thành nó cao. Ví dụ như một cái cửa máy bay thì nó chừng đâu là container nó chừng 2,3 m, máy bay nó hạn chế cái thể tích. Và hồi nãy anh nói cái tính là cái tính timing của từng dòng sản phẩm. Tôi nói ví dụ như anh nói con tôm cực hay, nếu con tôm trễ hơn 24 tiếng nó không còn tươi, giá nó khác. Ở Nhật ví dụ như kể cả cá ngừ đại dương đó, mà những cái sushi mà ngon nhất, họ lại phải đầu tư luôn cái trạm đá và mổ con cá ngay trên tàu ở ngoài khơi, vừa đánh lên là phải mổ và bỏ ra máy đông liền. Thì nếu em đem vào trong bờ 2 tiếng sau em không thể giữ được, thịt nó khác, máu nó khác. Thế thì vấn đề logic và ưu tiên một về chất lượng sản phẩm. Đặc biệt là cargo hàng không thì ưu tiên về chất lượng sản phẩm. Vậy thì đối với những cái thách thức anh vừa nói thì Vietjet Air đã ứng phó với những cái thách thức đó như thế nào? Một cái chuỗi cung ứng về logistics hàng không thì cái vận chuyển chiếm gần 60%, còn lại tới 60%, còn lại trên 30%. 4% là cái phần còn lại là xử lý đơn hàng rồi mặt đất, vấn đề kho hàng là mặt đất. Đúng rồi. Mặt đất không? Thì cái vấn đề vận chuyển rất hàng không rất quan trọng, thậm chí là cái trong đó có cái đội máy bay chuyên chở hàng hóa. Thì trong cái Covid vừa rồi thì Vietjet là các máy bay hành khách là ngưng không bay gần 1 năm trời không bay, thì Vietjet chúng tôi phải chuyển từ vận chuyển hành khách sang vận tải hàng hóa, tức là máy bay chúng tôi phải tháo ghế chở hàng. Vietjet chúng tôi là công ty đầu tiên ở Việt Nam, công ty hàng không Việt Nam đầu tiên mà tháo ghế chở hàng. Mà tôi là người đề xuất cái đó cho lãnh đạo là phải tháo ghế. Quá chính xác. Thắc mắc là ủa bây giờ máy bay mà chở khách rồi bỏ chở hàng không phải để lên ghế luôn ta? Anh trả lời đúng không? Đi phải tháo ghế ra. Tháo ghế và có cái phải để ghế luôn. Thì cho nên có khái niệm mới là hàng cắt trên ghế, nó gọi là cargo on seat. Cargo on seat. COS. Mình ứng phó đúng không anh? Việc packaging nó phải khác đúng không? Thì bây giờ nó khái niệm mới là cargo on seat, tức là COS là mấy hàng hóa chắc trên ghế và tháo ghế chở hàng. Thì đó là những cái gọi là những cái phương án giải quyết trong cái thời Covid khó khăn này. Thì thấy rất là linh hoạt đúng không anh? Ứng phó được tất cả mọi tình huống trong những khó khăn. Quan trọng như anh Hà thường hay chia sẻ, người Việt Nam là người giỏi xoay sở nhất. Đúng rồi. Qua cái câu chuyện mà anh Quang chia sẻ thì tôi muốn đóng góp cái ý như thế này rất là quan trọng này, là cái sự khác biệt tại sao chúng ta thua phương Tây trong cái mảng logistics hàng không này và để mất gần 80-90% cái thị phần vào các cái doanh nghiệp thế giới. Thì cá nhân tôi là sống 7 năm ở Hồng Kông và phụ trách một cái tập đoàn Pháp để chuyển hàng hóa đi toàn cái châu Á, thì tôi mới thấy một điều này, so với sân bay Hồng Kông, so với sân bay Singapore, cái lực lượng mặt đất và toàn cái chuỗi hệ thống của mình đó là nó không thông minh, nên logistics của Việt Nam về cargo nó đang kẹt ở một chữ thôi là chữ smart. Xử lý quá chậm, lòng vòng, quy trình không chuẩn mực và lại không real time. Tức là ở đây người ta gắn những cái phần mềm và thậm chí là thay đổi toàn bộ cái core, tức là cái nền tảng á, kho bãi đặt không đúng, forecasting không đúng, đặt hàng không đúng, rồi nó chậm từ là mặt đất. Anh vừa nói là máy bay thì không thể bay hơn 800 km/h được, nó là như vậy nó fix rồi. Nhưng cái phần mặt đất nó lâu thì nó lại làm cho mọi thứ nó trễ lại, từ hải quan, từ mọi thứ. Như vậy thì để giải quyết vấn đề logistics thì chúng ta phải làm ở vấn đề chữ smart trên toàn hệ thống, chứ không phải là chỉ chiếc máy bay. Chiếc máy bay không giải quyết được vấn đề của chúng ta. Vận hành và anh nói cái chữ trong chuyên môn nó gọi là đội mặt đất. Mặt đất mới là vấn đề. Đúng không, Quang? Tức là nó nhiều cái trở ngại lắm. Ví dụ như là tôi nói nãy là cái vấn đề hạ tầng cơ sở là một. Cái quy định, các cái quy định về pháp luật hiện nay nó chưa những cái nó không phù hợp. Đúng rồi. Ví dụ như là quy định về xe tải rồi,
trong giờ cao điểm không được vào thành phố. Xe tải bây giờ các cái khu công nghiệp từ ngoài Nhân Trạch hay là Đồng Nai hay là Bình Dương đổ về. Cái sân bay thì nằm ngay trong sân bay đó thì bây giờ nó coi như là xong. Máy bay thì các cánh tới giờ là phải bay. Đúng rồi. Không thể chờ đợi được. Xe tải thì phải nằm ở ngoài chờ. Dạ đúng rồi. Thứ hai là cái khu xử lý hàng hóa trước khi đưa vào máy bay không có. Sân bay Nội Bài, sân bay Tân Nhất không có như là sân bay Hồng Kông và sân bay Bangkok. Đúng rồi. Cho nên khi chủ hàng mang hàng ra sân bay thì người ta phải chờ đợi sân bay rất lâu. Cho nên cái vấn đề là hạ tầng kết nối là nó kém là một. Thứ hai đó là cái như anh nói đó, tức là cái smart. Bây giờ phải có giải pháp. Nó không thông tắc minh. nhẫn, bây giờ nó tắc nhẫn không phải mặt đất mà tắc nhẫn trên bầu trời cũng tắc nhẫn nữa. Đấy, cho nên là hiện nay cái sân bay Tân Nhất ví dụ là một cái sân bay mà rất là lớn ở miền Nam, nhưng mà nó tắc nhẫn. Bây giờ cả một cái sân bay vậy nó có 80 cái sân chỗ đổ thôi. Ví dụ nó đùi giống đổ xe đó, sân đổ thôi. Bây giờ chúng ta bay 100 chuyến máy bay thì xuống 100 chuyến bay xuống thì bắt đầu đậu ở đâu giờ? Có 20 chuyến cứ thì bay phải chờ 20 chuyến máy bay phải chờ. Không có chỗ cho nên là cứ ngay cả việc cho nên là nó tắc nhẫn trên kia, rồi dưới đất cũng tắc nhẫn luôn. Mình nói về cái khó khăn nó quá nhiều, nhưng mà thật ra bây giờ nói về thuận lợi nè. Cá nhân anh sống ở Hồng Kông, anh thấy cái thuận lợi lớn nhất của Hồng Kông và Việt Nam á, nên nhớ là Hà Nội và Hồng Kông cách nhau có 1 tiếng đồng hồ, hay là Sài Gòn với Singapore cách nhau có 2 tiếng. Cái lợi thế lớn nhất của Việt Nam là mọi quãng đường đi vòng quanh cái châu Á này đều là ngắn nhất. Và trong chiến lược mà hàng hóa quan trọng nhất là xuất nhập khẩu với Trung Quốc á, một cái quốc gia 1 tỷ tư dân như vậy thì đường vào đường ra là mình là ngắn nhất. Không có ai gần Trung Quốc như mình. Đường không, đường sắt, đường bộ. Tại vì tới tận cùng những vấn đề như anh Quang nói đều vào giá thành của khách hàng. Khách hàng bỏ mình là tại vì họ vào họ bị phiền và họ bị tăng giá lên. Đó, như anh nói là bây giờ như vậy phải đưa container vào qua đêm, lại phải thuê cái bãi rồi anh, lại phải tốn stock rồi và lại bị giá tăng lên. Như vậy là vấn đề của chúng ta có lợi thế, nhưng vì cái hệ thống chúng ta nó không thông minh và chúng ta không chuẩn bị hạ tầng. Những quyết định như sân bay Long Thành phải làm 10 năm trước. Và chuyên gia chúng tôi năn nỉ rồi, tha thiết muốn rồi, quyết tới quyết lui bây giờ cũng phải làm. Có nghĩa là đôi khi có những thứ mình chưa thay đổi được đó, phải chờ. Mỗi năm GDP đang mất 80% vào tay cargo thế giới người ta làm. Đúng. Xin được cảm ơn những chia sẻ của anh Quang. Và ngay sau đây xin mời anh Quang cùng anh Hòa sẽ đến phần hỏi đáp của khán giả. Có một câu hỏi đầu tiên là: xin chào chuyên gia, tôi là có một công ty nhỏ về nhập và xuất khẩu nông sản. Tôi muốn hỏi nếu so về giá cả thì vận chuyển bằng đường hàng không so với đường bộ và tàu thì sự chênh lệch có lớn hay không? Và cơ hội để Việt Nam tiếp cận với thị trường quốc tế đối với các doanh nghiệp nhỏ như tôi có dễ dàng hơn hay không? Câu trả lời là cái chi phí hàng không lúc nào cũng đắt hơn chi phí đường bộ và đường biển rồi, chắc chắn là như vậy. Còn đắt hơn như thế nào thì nó tùy thuộc vào cái thời điểm. Ví dụ như Covid thì nó đắt, còn bình thường ví dụ như một container, tôi nói một container đi từ đây đi Mỹ chẳng hạn, hồi xưa nó chỉ có 2.000 đô thôi, 40 feet á, nhưng bây giờ nó tới 25.000 đô, 26.000 feet, tăng 15 lần, mười mấy lần, tăng lên gần 15 lần. Còn cái logistics hàng không thì là cái giải pháp làm thế nào để cho người gửi hàng, người tiêu dùng, người ta trả một cái món tiền thấp nhất và thời gian giao hàng cho người ta nhanh nhất. Anh trả lời cái câu của bạn ấy một ý nữa, ngoài cái vấn đề cung cầu mà anh Quang nói thì vấn đề nằm ở cái công ty của bạn phải chuẩn bị như thế nào. Tại vì đứng về khía cạnh một doanh nghiệp, trước đây chúng tôi dùng logistics rất là nhiều và chúng tôi bắt buộc phải trả tiền ở mấy việc sau đây. Hàng phân khúc cao và chất lượng bắt buộc phải trong ngày chẳng hạn thì phải trả máy bay. Thứ hai, đôi khi vì sự sắp xếp của cái công ty mình nó không hợp lý em. Một lô này anh chỉ thiếu có 100 kg thôi, nhưng mà 100 kg này không thể đợi tháng sau được bằng tàu thì bắt buộc anh phải chấp nhận trả 100 kg này hàng không. Như vậy cái vấn đề logistics và cái chi phí này nó giảm hay không là do chính công ty của các bạn hỏi hồi nãy. Các bạn phải sắp xếp chính mình để mà không bị tổn thất cái chi phí hàng không đặc biệt như thế này. Tôi cũng bổ sung thêm cái ý của anh Thế Hòa, tức là cái vấn đề cước vận tải hàng không hiện nay nó rất là cao. Năm ngoái trong một cuộc họp giữa Hiệp hội Nông nghiệp số và Hiệp hội Logistics thì tôi có phát biểu rằng là bây giờ để cho cái vận chuyển cái sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam xuất khẩu được ra nước ngoài bằng đường hàng không thì rõ ràng chúng có nhu cầu chúng ta phải có một hãng hàng không chuyên chở hàng hóa và nó chuyên chở về hàng nông sản của Việt Nam và nó bay ra những tuyến đường nhất định ở đây và nó tài trợ bởi chính phủ. Đúng rồi. Với chính sách tài khóa hàng năm như vậy. Nếu không thì mình... Thì sau đó thì khi tôi phát biểu xong thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lúc đó ông có nghe cái ý đó và ông có chỉ thị cho ông Mai Tiến Dũng là Bộ trưởng Văn phòng Chính phủ gửi một cái công văn, cái thư xuống cho Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu hỗ trợ là về cái ý tưởng thành lập một hãng hàng không chuyên chở hàng hóa. Đúng rồi. Bởi vì thí dụ như bây giờ 1 kg thanh long
của nông dân chúng ta đi sản xuất tại Bình Thuận chẳng hạn, là nó khoảng đâu 3-4 đô la Mỹ gì đấy. Mà bây giờ ta vận chuyển không của nó ra Mỹ nó tới 10 đô rồi, 15 đô. Nó đẩy thì nó gấp 2-3 lần cái giá trị hàng hóa rồi, làm sao mà cạnh tranh nổi. Cho nên rõ ràng một cái chuyến máy bay thường xuyên mà bay đi chuyên chở nông nghiệp nó phải được tài trợ. Chính xác. Làm sao người ta cạnh tranh, sao người ta mua được cái giá cao như vậy khi mà giá cước cao gấp 3 lần so với giá trị hàng hóa, làm sao cạnh tranh được. Tôi nghĩ là nhà nước đã biết cái này và chúng ta đang làm cái này và phải triển khai. Em rất là đồng tình với anh, và rõ ràng những cái kinh nghiệm của cuộc sống và rất là nhiều năm kinh nghiệm trong nghề của anh đã tạo cho anh được một cái hình ảnh rất là mạnh mẽ, và đúng với câu nói của anh, tri thức là sức mạnh. Vâng, thưa quý vị, và sau phần 1 của chương trình chúng ta sẽ cùng nhau đến với chủ đề tiếp theo, đó chính là logistics hàng không có đang là một xu hướng phát triển hay không. Thưa anh thì rõ ràng những năm gần đây là những cái sàn thương mại điện tử đang phát triển rất là kinh khủng, và nó rất là hầu như là một cái việc hàng ngày của mỗi người chúng ta. Đi làm cũng mua đồ online, đi về cũng mua đồ online, và những cái điều đó rất là phát triển dã man luôn. Vậy thì anh có thấy là hiện tại người dân Việt Nam có thể dễ dàng đặt được các món đồ ở Mỹ hay ở Úc, và thời gian giao hàng cũng rất là nhanh, đúng không anh? Thì liệu đây có phải là những yếu tố giúp thúc đẩy ngành logistics hàng không hay không? Cái chuyện đó hoàn toàn đúng thôi. Thì cái thương mại điện tử hiện nay phát triển rất nhanh. Chúng tôi dùng cái từ phát triển như vũ bão rồi, bởi vì thương mại điện tử là một năm nó phát triển như vậy ở Việt Nam là khoảng 200%. Tại vì người ta mua bán trên mạng gọi là shopping online. Thì online gì thì online, cuối cùng phải vận chuyển và phải giao hàng. Trong đó cái ngành hàng không là một cái vận tải chủ lực trong vấn đề thương mại điện tử. Ta mua từ quà biếu, quà tặng đến vấn đề nhu yếu phẩm vân vân. Thì vấn đề chi phí vận tải hàng không nó nhanh. Thì tôi cũng lấy làm lạ là người Việt mình bây giờ thích shopping online rất nhiều, và tỷ lệ rất cao đấy. Và cái thương mại điện tử của Việt Nam dự kiến trong 5 năm tới đó, cái giá trị thương mại điện tử nó trên 10 tỷ đô la Mỹ. Cho nên cái vấn đề là các cái sàn giao dịch mà buôn bán trên mạng, từ Lazada cho đến Tiki cho đến Shopee vân vân, là một cái giống như cái chợ này, chúng ta nói là cái chợ. Thì làm như ta quay cái chợ Bến Thành với cái chợ lớn rồi, chúng ta đi chợ này. Cho nên là xu thế bây giờ phải đại nó thế mà. Thì cuối cùng rồi ngay cái việc Covid nó mà thúc đẩy cái vấn đề thương mại điện tử rất nhanh. Ai cũng không đi đâu, ở nhà thôi. Ở nhà tôi lên mạng shopping. Một shopping rồi thì tôi nói rồi đấy. Thấy một cái túi xách nó đẹp thì không biết là túi cá sấu hay cái túi gì da bò, nhưng mà chỉ bấm cái rồi mai nó đến vào tận nhà mình. Cái đó là cái xu thế không thể nào được. Chính xác. Tôi chỉ muốn bổ sung với anh Quang là cái sự thay đổi của ngành logistics hay thương mại điện tử nó gắn liền với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ 4 về công nghệ thông tin. Tại vì nhờ công nghệ thông tin nó kết nối tất cả các mảng. Ngày xưa lái xe là không có điện thoại smartphone, nhưng mà giờ lái xe là check in rồi real time rồi cài luôn phần mềm lên. Thì như vậy là nó thay đổi một cách toàn diện. Và trong cái toàn diện đó thì với cuộc cách mạng lần thứ 4 Việt Nam lại lợi thế. Nền hạ tầng công nghệ thông tin của mình rất là tốt. Người dân mình quen dùng đồ chơi công nghệ anh ạ. Mua điện thoại, em thấy điện thoại mới ra là sắm liên tục. Tức là cái khao khát của ngành này nó rất là khủng khiếp. Thì như vậy nó đồng bộ và trở thành thế mạnh. Thế mạnh của người Việt này. Như anh nói là rõ ràng Việt Nam hoàn toàn có đầy đủ những cái cơ sở và yếu tố để có thể lấy được 80% lấy lại cho mình có thể lấy lại được 80% của mà cargo nước ngoài đã từng lấy của mình, đang lấy của mình, đúng không anh? Tuy nhiên chỉ còn một vấn đề thiết yếu là chính là cơ sở hạ tầng chúng ta cần phải phát triển hơn để mình có khả năng làm được điều đó. Nguồn nhân lực cũng là quan trọng. Em ta thiếu chuyên gia. Vậy thì thường anh có thể chia sẻ thêm một số những cái kinh nghiệm của anh, hay là những cái bài học mà anh đã từng rút ra trong khoảng suốt gần 30 năm làm trong cái ngành nghề này không ạ? Dĩ nhiên mình cũng trao đổi cái chuyện của mình thôi. Tức là tôi tốt nghiệp đại học ở Liên Xô luật về. Hồi đi xin việc làm năm 1990 thì hồi đó việc làm khó khăn. Tôi xin vô việc ở cảng Sài Gòn cơ. Hồi đó làm giao nhận, thực tế là cũng đi bốc xếp cảng Sài Gòn lúc đó. Rút ruột container. Như lúc mình ngồi dưới cảng Sài Gòn mình thấy bốc hàng bốc hóa rồi để trong container dưới cảng, thì lúc đó cũng buồn, cho mình đi học luật sư mình đi về làm cái nghề này. Nhưng mà lúc đó mình cần việc làm, mình cần thu nhập, cần ổn định cuộc sống, cho nên mình chấp nhận đi làm. Từ cái chuyện mà mình làm container tàu biển dưới cảng Sài Gòn, rồi mình tới ngành logistics, rồi tới máy bay, rồi mình yêu nghề này luôn. Thành ra là anh là luật sư nhưng mà anh làm cái nghề này gần 30 năm rồi, bây giờ tới giờ này thì phải nói là mình là cái người gọi là đầu ngành trong cái ngành này. Và mình cũng cảm ơn cái nghề này nó đem lại cho mình. Chứ nếu mình đi luật sư thì chưa chắc mình được như ngày hôm nay, tôi nói thẳng như thế. Và đúng là nghề chọn người như thế. Cho nên là từ cái việc đề mình yêu nghề, dĩ nhiên là khi mình yêu nghề rồi thì mình phải nghiên cứu nó,
Rồi sau khi mình nghiên cứu nó thì mình thấy nó cả một cái chân trời, cho nên là anh cũng muốn truyền đạt lại với thế hệ sau. Rồi cái ngành này nó rất là hay, mà nó cũng rất là bây giờ nó hot lắm. Hot. Các trường đại học hiện nay nó mở ra cái khoa logistics. Trước đây chưa có đâu. Tại Đại học Giao thông Vận tải hiện nay nó cũng mở khoa logistics, Đại học Ngoại thương cũng mở logistics, Đại học Bách khoa cũng mở logistics. Bây giờ bắt đầu người ta phát triển cái ngành logistics. Tức ngành mới mà. Tôi muốn tóm tắt lại cái bài học của anh Quang ở hôm nay về mặt học thuật á, nó có mấy cái điều hay là ngay cái chữ logistics trước đây chúng tôi cứ nghĩ nó là vận tải, nhưng với cuộc nói chuyện này thì chúng ta mở ra nó là hậu cần, nó là sự cung cấp toàn diện. Như vậy thì cái tư duy chúng ta khác. Nó không chỉ nói tới là giao nhận hàng mà chúng ta phải đi vào nè, kho bãi như thế nào, chất lượng từng sản phẩm như thế nào, nhu cầu của khách như thế nào và đóng gói như thế nào. Đặc biệt tôi nói là đóng gói là một cái ngành mà bây giờ thấy là thương mại điện tử nó quấn tá lả hết. Thì nếu không có ai có khuôn, có package, có đàng hoàng thì nó là một ngành rất là lớn. Nói một tí về giải pháp như anh Quang và chúng ta vừa bàn ấy, thì cái lợi và hại cho tới thời điểm này tôi vẫn cho rằng Việt Nam là một lợi thế khủng khiếp về logistics. Nhưng cái mà mình rất đau lòng là mình đang mất tới 80% về cái air cargo vào tay đối tác quốc tế. Như vậy là gì? Mình vừa đau lòng nhưng mình ngược lại mình thấy đó là cơ hội, một cơ hội vô biên. Tại sao chúng ta không làm? Và ngành logistics chắc chắn là một cái ngành nó sẽ hot, đúng như anh Quang nói. Thì tôi đóng gói như vậy để Hoàng Yến cùng với bạn xem đài chúng ta bước qua một cái chương là chúng ta phải thay đổi chính mình để chúng ta bước qua một cái ngưỡng cửa mới mà có khi thế hệ tôi với anh Quang là không còn sức để làm nữa, nhưng mà truyền kinh nghiệm lại cho mấy em làm. Và rõ ràng cũng thấy được những cái cơ hội mới trong đó. Đúng rồi. Cách đây 15 năm tôi rất đồng tình với anh Thái Hòa. Cách đây 15 năm vậy tôi thấy rằng cái hàng hóa của Việt Nam tại sao phải đi qua Singapore để đi châu Âu, có đi qua Hồng Kông để đi, mà tại sao Hồng Kông không về đây đi, đi Hồng Kông, Thái Lan không về đây đi, mà chúng ta phải qua với nước khác để ta đi tiếp. Là cái trung tâm chuyển tải của thành phố Hồ Chí Minh ngay sân bay Tân Nhất một thời nó đã rất là phồn vinh, phát triển trung tâm chuyển tải của Đông Nam Á. Thì hiện nay tại sao nó không được? Bây giờ nó tụt hậu. Mình đi sau Singapore. Tại vì mình không đầu tư. Còn nước chúng ta có rất thuận lợi, ví dụ như Bangkok nó chỉ có một mình Bangkok thôi. Chúng ta có thành phố Hồ Chí Minh và có Hà Nội, hai cái trung tâm chuyển tải được. Singapore nó có một điểm Singapore thôi, Malaysia nó có một Kuala Lumpur thôi. Hồng Kông nó Hồng Kông, chúng ta có hai trung tâm chuyển tải. Miền Bắc và miền Nam chúng ta có thể làm được cái điều đó. Quá là lợi thế. Đấy, cho nên là cái vấn đề, cái vị thế địa lý của Việt Nam rất là tốt, nằm trung tâm Đông Nam Á. Nên khi chúng ta và trung tâm thậm chí nối liền Đông Bắc Á, rồi miền Nam Ấn Độ và cả phía bên châu Phi và châu Âu. Cho nên cái vị trí địa lý của Việt Nam rất là tốt để mà cái location ấy phát triển ngành logistics này. Và bây giờ xin mời quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng đến với phần hỏi và đáp của khán giả dành cho chuyên gia. Vâng, chào chuyên gia, em là Thanh Phú, có kinh nghiệm 3 năm trong ngành sale. Gần đây tôi muốn chuyển hướng công việc. Liệu với chuyên môn của tôi thì thích hợp làm công việc gì trong logistics hàng không ạ? Sale. Bạn này có kinh nghiệm 3 năm làm trong ngành sale và bây giờ muốn chuyển sang logistics hàng không thì nên thích hợp làm công việc gì trong ngành này? Câu trả lời của tôi là nếu anh muốn làm nghề logistics anh phải học nghề cái đó. Đầu tiên phải có tri thức, phải học. Vì đây là cái nghề, không phải là học đường, không phải là hàng lâm lý thuyết. Anh phải làm thực tế thôi. Cái này là practitioner, cái là người làm thực tế. Cho nên là anh phải có cái tri thức về nghề, tức là phải học nghề. Đấy, những cái kỹ năng á, mà làm nghiệp vụ này logistics anh phải biết, kể cả xuất nhập khẩu, kể cả vận chuyển, đấy, vận chuyển quốc tế vân vân. Thứ hai đó là biết tiếng Anh và phải biết về IT, cái đó là cái hành trang lên đường. Đấy. Nếu mà anh còn học được cái MBA nữa thì tốt, nhưng mà là phải có kiến thức về nghề, và cái quan trọng là phải đam mê, có cái passion, cái đam mê nghề nghiệp và có cái hoài bão. Ngành này chúng ta phải làm cho nó thành công. Chúng ta chưa thành công thì sẽ thành công, chúng ta còn nghèo thì làm cho nó giàu lên. Chúng ta phải có một cái hoài bão chứ. Và xin được rất là cảm ơn anh Đỗ Xuân Quang ngày hôm nay đã dành thời gian vô cùng quý báu để đến đây tham gia cùng với chương trình Chuyên gia nói và có cơ hội chia sẻ cùng với anh cũng như là anh Thái Hòa. Và xin được chúc anh công việc ngày càng thành công và sức khỏe lúc nào cũng tuyệt vời. Cảm ơn. Cảm ơn anh Thái Hòa. Thưa quý vị, chương trình Chuyên gia nói của chúng tôi xin được khép lại trong số tuần này. Và quý vị đừng quên khung giờ phát sóng của chúng tôi là 22 giờ 30 phút tối thứ Năm hàng tuần trên kênh HTV7 và phát lại trên các hệ thống kênh của MCV Network. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.